Xin chào quý vị. Để trở lại với chương trình, trước khi Đăng Tâm tiếp tục đưa ra một vài tin tức đáng chú ý thì đây là một trả lời vài thắc mắc khán thính giả gửi đến. Câu hỏi từ anh Phương Trân. Xin hỏi là tôi đang lưỡng lự mua giữa Samsung 10.1 Note 32GB và iPad 4 32GB, cả hai giá tiền khoảng gần bằng nhau. Nhờ tư vấn cái nào thích hợp hơn cho tương lai. Cảm ơn rất nhiều. Chào anh Phương. Anh nói là thật ra là cái Samsung không phải là cái Samsung Note, là cái Note nó nhỏ hơn 5 inch, cái mà 10 inch nó gọi là Samsung Galaxy Tab. Thì cái sự lựa chọn còn tùy vài cái yếu tố thưa anh. Cái thứ nhất đó, nếu mà anh có quen dùng iPhone á, hay là sử dụng cái Mac đó, thì dĩ nhiên mua cái iPad có lý hơn, tại vì đã quen rồi thì những cái hệ thống đó nó sử dụng với nhau cũng khá dễ dàng đó. Còn nếu mà anh đã dùng trên cái phone chẳng hạn và quen với lại một cái điện thoại Android đó, thì nên mua cái Samsung Galaxy, thì cái đó nó hợp lý thôi. Còn nói về nếu mà chung anh chưa có mua gì cả đó, thì anh biết là iPad đó, thì nó có nhiều cái ứng dụng hơn và được nhiều người dùng hơn trên thị trường rất là nhiều. Thành ra cái đó nó có vẻ thịnh hành, nhiều khi muốn sử dụng hoặc là muốn bán đi thì nó cũng dễ hơn là bán đi cái Android. Nhưng mà thưa anh, cái chuyện này là cái chuyện nhiều người cũng hỏi tôi lắm, giống như là anh tưởng tượng mà, hay Đăng Tâm cứ tưởng tượng mà những người hỏi bây giờ tôi nên mua cái xe Toyota hay là tôi mua Honda hay là tôi mua cái xe Hyundai, thì thật ra nó cũng khó trả lời. Nhưng mà chung đó thì tôi thấy là cái iPad đó là mọi người đều nói là thịnh hành, rất là thịnh hành, nghĩa là có thể nói là tới 70-80% so với là những cái máy khác. Thì theo anh đó, thì anh cứ không mua cái nào thật ra cũng được cả, nhưng mà cứ quen cái nào thì sử dụng cái đó thôi. Cảm ơn anh. Và sau đây là câu hỏi từ anh La Sang. Chào anh Hùng và em Đăng Tâm. Tôi có iPhone 5 nhưng không biết cách set up phone báo cho biết mỗi khi có missed calls hay là voice messages. Trong trường hợp tôi không nghe ring sound bởi tiếng ồn ào xung quanh thì hay là miss một cái call nào đó, thì chỉ cho tôi cái cách để tôi lấy cái notification đó. Cái thứ hai anh hỏi thì cái cách nào để mà scan cái barcode trắng đen hình vuông để có thể search. Cảm ơn anh. Anh gọi là cô em gái Đăng Tâm, thì tôi không biết là cô Đăng Tâm của tôi quen cô cũng lâu rồi, mà tôi cũng không biết là cô có một người anh rời anh rớt nào đó. Đó, tôi để hỏi rất là dễ thương anh. Trước nhất là tôi khen anh Sang đã viết tiếng, anh Sang hay là anh Sáng gì đó, chắc anh Sang đúng rồi, tại vì anh viết tiếng Việt có để dấu đàng hoàng, thành ra Đăng Tâm cũng đọc cũng dễ dàng hơn, khỏi phải đoán chừng. Anh cũng có người anh rất là hay. Về cái iPhone Reo đó thì anh vào cái phần mà settings, nghĩa là cái phần mà nó có mấy cái kêu là mấy cái crank đó, settings trên cái phone đó, rồi bấm cái settings, rồi notification phone, rồi bấm cái chữ notification center, xong rồi đó thì anh bấm lên cái banner hay là cái alert badge icon. Nghe tôi phải nói tiếng Anh cho nó dễ, tại vì trên cái đó nó toàn là để tiếng Anh không đâu, dịch rất là khó. Thì anh bấm lên cái chữ mà view in lock screen on thì tôi lặp lại cho anh là nó có những cái phần như thế này đó, là notification thì anh bật qua cái chữ on, rồi nó để tap on banner or alert badge app icon anh cũng để on, rồi view in lock screen thì anh cũng để on luôn, thì anh sẽ được nghĩa là nghe mà không có bị mất đi. Đó nghĩa là ai kêu hay không thì nó cũng có cái banner notification cho mình biết mình có message hoặc là có call. Đúng rồi. Cái phần thứ hai anh hỏi là cái barcode đó, cái scan cái code mà anh nói, thật ra cái hình vuông đó nó gọi là cái QR code. Cái barcode đó là nó hình dài, nhưng mà cái nào thì cũng được. Thì anh đi vô tải xuống hoặc là install đó cái Google Search app. Đó thì khi mà anh có cái Google Search app đó thì anh bấm lên, nó có cái chữ cái icon nó màu xanh blue đó, thì anh bấm lên đó. Thì sau khi mà anh thấy cái phần mà để thay vì mình gõ vô để mình tìm search đó, Google Search đó, thì bên cạnh nó có cái icon, có cái máy chụp hình đó, và nó có cái icon của cái microphone, là mình có thể bấm cái microphone để mình nói là mình tìm cái gì,
hoặc là nếu mà về phần anh đó thì anh bấm lên cái máy chụp hình. Đó, khi mà mình bấm lên cái máy chụp hình rồi đó thì cái ứng dụng mà chụp hình nó mở ra, thì mình chỉ cần để cái máy phone mình nó chụp cái QR code đó, cái mà anh nói là cái barcode đó, cái nào cũng được, thì tự động cái Google đó nó sẽ nói cho mình cái đó là cái gì. Đó, chẳng hạn bây giờ đi ra ngoài đường mình thấy trên những cái bảng quảng cáo nó để rất nhiều cái code đó, hoặc là trong những cái magazine mình đọc là họ muốn cho mình coi thêm, thì mình chỉ cần chụp cái đó một cái là xong. Với cái ứng dụng Google thì nó sẽ cho biết, một là biết thêm chi tiết về cái đó, hoặc là nó cho biết một cái website nói về cái đó, để tìm hiểu hơn. Thì xin cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Và cũng xin nhắc lại với quý vị là nếu quý vị có câu hỏi nào thì xin vào trang web techtv.com phần hỏi đáp để mà có thể đặt câu hỏi cho chúng tôi. Để trở lại với chương trình thì ai cũng biết trong dịp lễ cuối năm chúng ta thường phải di chuyển đi về thăm gia đình ở xa, mà phương tiện lưu thông bên Mỹ thường là hàng không. Đăng Tâm mới khám phá ra một ứng dụng thật hữu ích mà còn vừa được hạ xuống thành miễn phí nữa. Đó là ứng dụng Flightboard cho iPhone cũng như là Android smartphone. Khi mà Đăng Tâm nói miễn phí đó thì hồi đó là thật ra tôi cũng thấy là nó miễn phí, thành ra tôi cũng lấy, nhưng mà quý vị cũng để ý, và hôm sau thì tôi xem lại thì nó lại tăng giá tiền lên lại $3.99. Nhưng mà thường á, nó hay được free lắm, thành ra mình cứ vô đó mình coi chừng, mà nếu mà có $3.99 thì nó cũng không có mắc gì đâu. Thì đại khái đó, cái Flightboard được cho mình thấy cái lịch trình những cái chuyến bay với cái thời gian nghĩa là thật hay là real time đó, từ bất cứ những cái phi trường nào trên thế giới. Cũng giống như là mình ở tại cái phi trường đó, chẳng hạn như quý vị biết là mình bây giờ mình đang coi cái phi trường Tân Sơn Nhất bên Việt Nam, cái giờ giấc máy bay đi như thế nào, giống như người ta ở đó, thì mình có thể mở cái ứng dụng đó mà mình thấy luôn. Thấy bất như cứ cái bảng đâu luôn hả? Bất cứ ở cái thành phố nào trên thế giới, mà nó giống như là, tức là cái International Airport là họ có hết ha? Có hết trên đó, nghĩa là rất là hay đó. Thành ra giống y như là mình ở cái phi trường mà mình nhìn đến những cái tấm bảng nó như vậy đó. Vì là nó là real time, cho nên mình thấy nếu mà cái đường bay nó bị trễ, hoặc là mình đi ra cái gate hay là cái cổng nào giờ tới giờ đi như thế nào, rất là đầy đủ. Thành ra tôi thấy nó rất là tiện. Nhất là lúc này đó mình cứ nếu mà ai có bận đi du lịch, hoặc là trong cái dịp lễ cuối năm đó, hoặc là mình phải tới phi trường nào, cái đường bay mình phải đổi hai ba cái đường bay khác nhau, nhiều khi nó trễ hay không, hay là tìm những cái đường bay khác, nó rất là tiện. Thành ra quý vị cứ nếu mà cứ đi phải đi xa thường thì nên có cái ứng dụng này. Và được biết là ứng dụng cho phép mình tìm đường bay của mình, tìm ra bấm lên để thêm tin tức, cũng như là cho biết giờ tới máy bay loại gì, vân vân. Khi mình đi đón người nhà thì cũng rất tiện, vì mình có thể theo dõi lộ trình và giờ giấc đường bay. Cũng như là những cái lúc này là cái thời tiết nó thay đổi, những cái máy bay nó ưa bị delay lắm. Mà hễ mà delay là mình đợi cả mấy tiếng đồng hồ, hoặc là nó phiền, nhiều khi mình đổi cái này đổi cái kia nữa đó. Mà nhất là nếu mà quý vị không biết có bị không, nhiều khi mình phải đi đón những cái người thân ở xa tới, chẳng hạn như mà cái phi trường thì chẳng hạn như anh em chúng tôi ở Orange County, thường cái phi trường mà quốc tế thì nó nằm ở LAX, rất là xa, mà tới nơi thì lấy máy bay trễ, thành ra phải ngồi đó chờ. Nhiều khi tôi cũng, chính bản thân của tôi, nếu mà không có những cái ứng dụng này, hoặc là theo dõi trên cái flight tracker ở trên internet trước khi đi đó, nhiều khi lại đó rồi họ trễ 5 tiếng đồng hồ, mà không lý thì chạy về đây làm cái gì, thành ra nó cũng phiền phức lắm đó. Thành ra cái ứng dụng này nó rất là tiện. Cái thời buổi này thì tại sao mà không sử dụng những cái ứng dụng này? Rất là có lý. Cảm ơn anh. Tin tức tiếp theo chúng tôi muốn đăng tới đó là một nhóm khảo cứu phương tiện cho các cuộc thám hiểm mặt trăng, gọi là Reagan Transantarctic, tức là xuyên qua vùng Nam Cực, làm ra chiếc xe trượt tuyết với 3 bàn trượt. Xe có chiều dài và bề ngang khoảng 4,5 mét, được trang bị một động cơ BMW 120 mã lực và cánh quạt chuyển động làm bằng fiber carbon, có khả năng đẩy xe trượt tuyết đến 135 km/h. Thùng xe được nghiên cứu và thiết kế bởi một đội làm xe đua Formula One do công ty Lotus chủ trương, lướt nhanh không bị cản gió. Cái này nó cũng khá là hay, mà nếu mà cái này là cái họ làm để cho những người mà ở cái chỗ xứ lạnh như là Canada thì đi tới đi luôn rất là thú. Mà quý vị cũng biết là cái hình ảnh trên
cái video này nó rất là đẹp, nó giống như là một cái chiếc máy bay trực thăng mà chạy trên đó thì Đúng nó rất rồi. là thú vị. Thì chắc là Đăng Tâm bây giờ phải để dành tiền chút xíu, thì cái đó là cũng một cái nó cũng có cái máy BMW nữa đàng hoàng nữa, chứ không phải là ấy thường đâu mà cứ đi cái xe rồi đó chắc vui lắm, mà khổ là phải đi dọn lên xứ lạnh thì Đúng rồi. mới đi được. Mới worth it. Nhưng mà đối với em nhìn thì em lại thấy nó quá cồng kềnh anh, thà là nó là một cái xe. Anh biết mấy cái snowmobile á anh, nó chạy Đúng thì rồi. em thấy nó cũng Nhưng- cũng tiện như thường. Còn Nhưng cái mà xe nếu này mà thì có chậm thể hơn, là tại nó nó quá lướt lẹ đi, dạ, nó nó nhanh. lướt đi. Dạ. Nhưng mà hay nếu mà snowmobile thì tôi nghĩ là nó, tại vì ở sau nó có cái dây xích giống như là xe tăng á, thành ra nó lên xuống Lên đồi xuống mấy dốc cái được. đồi dốc được. Còn cái này là chắc đi thẳng thôi, Dạ. không có Cái lên này em được đâu. nghĩ chắc là những cái người mà thích trượt tuyết á thì thích hơn anh, tại Thích. lượng. Hay là đúng rồi, hay là đi thẳng thôi, chứ tôi nghĩ là lên đồi xuống dốc là chắc cũng không được thôi. Nhưng mà Dạ. nhìn tôi thấy cũng rất là lả lướt giống như Dạ. máy bay trực thăng. Và rất là hay. do một cái công ty mà chuyên nghiên cứu về những cái Xe cuộc đua. thám hiểm. Dạ, mà- và cái và- đó đúng rồi, họ lo những cái cuộc thám hiểm mà tôi không hiểu tại sao cái thám hiểm trên mặt trăng nó có liên hệ gì với lại tuyết không? Trên đó đâu có tuyết đâu. thì anh Cái không đó biết mình- được, nhiều khi có những cái chỗ khác mà có tuyết mà mình không biết được. Thay vì như vậy, thật ra thì thay vì trượt tuyết họ để cái bánh xe thì cũng được đi, chắc đúng rồi. cũng không Dạ. sao đâu. Và một ứng dụng cho SkyDrive có mặt trên Xbox 360. Với ứng dụng SkyDrive trên Xbox 360, công ty Microsoft cho phép người dùng game console hiển thị hình ảnh, xem video, nhạc được lưu trữ trên tài khoản SkyDrive của mình trên máy truyền hình lớn trong phòng khách, và hơn nữa là chia sẻ được với các bạn bè, gia đình ở xa. Xin nói thêm quý vị, SkyDrive đó là cái tài khoản miễn phí, ai cũng được cả. Quý vị có thể vô cái outlook.com, trên cái website đó, bấm phía trên xin vô SkyDrive và tự động là được 7 gig miễn phí. 7 gig có nghĩa là 7.000 meg miễn phí. Thì mình chỉ cần nghĩa là drag and drop đó, hình từ cái mình có mua cái đó, thì cái này được gọi là cái điện toán đám mây, đó là Dạ. cái cloud computing. Thì cái này của Microsoft thì nó tặng cho mình, thành ra nó rất là hay. Có nhiều lần anh em chúng tôi đã nói rồi, cứ thay vì để những cái đó ở trên máy của mình thì nên tải trên những cái tài khoản như thế này, tại Đúng miễn rồi. phí. Mà bây giờ thì mình có thể là chia sẻ được, chẳng hạn như tôi có những cái directory để nhạc hay tôi muốn chia sẻ với Đăng Tâm, thì tôi chỉ cần nghĩa là chia sẻ cái đó thôi, thì Đăng Tâm ở nhà cũng nghe Đúng được rồi. những cái bản nhạc của tôi chẳng hạn. Hoặc là trên cái trường hợp này là mình có hình ảnh là nó còn quý nữa, có thể là mình chia sẻ trong gia đình. Mà bây giờ nếu mà cái thiết bị này đó, không phải cái ứng dụng này thưa quý vị, nó mà gắn vô cái Xbox nữa, là thay vì coi hình ảnh trên cái máy computer mình thì mình coi hình ảnh trên cái tivi. Chẳng hạn như mình ở đây mà người bà con ở bên Việt Nam mà mình có những số hình đám cưới thì mình đâu có cần gửi làm cái gì nữa, Đúng mình rồi. chỉ để vô cái tài khoản này và chia sẻ với người ta, thì bên đó người ta xem được. Mà nếu mà bên đó hoặc là bên này mà mình có cái máy Xbox gắn vô cái tivi, cái máy truyền hình trong phòng khách của mình á, thì coi như là mình coi những cái hình ảnh nó rất là lớn ở trên cái tivi, nó rất là sướng. Dạ. Không có cần làm gì khó khăn cả. Dạ. Thường hình ảnh tôi muốn coi nhỏ, coi lớn nó xấu hơn. Em nói giỡn thôi. Như vậy thì nếu như mình có hơn 7 gig thì mình làm sao hả anh? Thì nếu mà ai có nhiều hình, tôi thấy là 7 GB là khá nhiều rồi ha. Mà nếu mà quý vị muốn thêm cái dung lượng đó thì bắt đầu có thể trả thêm. Nếu mà qua 7 GB á, thì nếu mà trả thêm $10 cho mỗi năm á, thì được thêm 20 GB nữa. Mà nếu mà còn muốn thêm nữa thì trả $50 cho mỗi năm đó, thì họ cho 100 GB. Với mình thì tha hồ mà để thôi. Thì ngoài ra SkyDrive cung cấp dịch vụ trên web, mà thì họ còn cung cấp những cái ứng dụng trên cái Windows, trên cái máy Mac OS, trên iPhone, trên Windows Phone và trên Android. Thì cùng với SkyDrive thì Microsoft cũng tung ra một số ứng dụng. Từ nay cho đến vài tháng tới thì công ty sẽ tiếp tục củng cố cái vị trí thống trị của mình trong phòng khách của mọi gia đình. Còn đó là Microsoft, còn Apple thì sao hả? Hiện tại bây giờ thì Apple thì ai cũng có thể mua được cái Apple TV, nghĩa là một cái thiết bị nhỏ nhỏ để gắn vào cái TV mình đó, để mà có thể coi những cái gì trên iTunes, hoặc là mình có thể stream á, từ những cái iPad hay cái iPhone qua mà thôi. Ngoài ra những cái ứng dụng thì chưa có. Đó, những cái app đó thưa quý vị thì chưa có.